Triết gia người Romania Emil Cioran nhận xét rằng chúng ta sống trong một xã hội quá sợ hãi khi phải đối mặt với những mặt tối của sự tồn tại. Ví dụ, chúng ta muốn giấu bệnh tật sau những bức tường dày của bệnh viện và chúng ta tránh thảo luận về cái chết vì chúng ta coi đó là một điều gì đó khủng khiếp, một điều mà chúng ta có xu hướng xóa mọi dấu vết trong cuộc sống hàng ngày của mình. Tuy nhiên, các bài viết của Cioran không né tránh những thực tế khó chịu mà chúng ta không muốn thấy. Ngược lại, đối với Cioran, những thứ như khốn khổ, đau đớn và đau khổ đã trở thành trọng tâm chính trong các bài viết của ông. Buồn cười thay, sự chìm đắm trong nỗi tuyệt vọng của cuộc sống đã trở thành sự cứu rỗi của ông, tạm hoãn việc tự tử, như ông gọi hoạt động viết lách sung mãn của mình. Bên cạnh thực tế là nó mở rộng dựa trên một số ý tưởng của Cioran, chẳng hạn như tại sao việc theo đuổi hạnh phúc là vô ích và tại sao nỗi tuyệt vọng lại sâu sắc, nhà triết học người Romania lại coi thất bại là một điều gì đó đẹp đẽ. Mặc dù cuốn sách Trên đỉnh cao của sự tuyệt vọng là một tác phẩm triết học, Cioran cũng là một nhà phê bình triết học nhiệt thành, vì ông tin rằng giá trị thực sự của cuộc sống không nằm ở trí tuệ hay lý trí mà nằm ở sự đối đầu với sự tồn tại trong nó. Dạng thật, thô. Ông viết, há chưa phải người ta đã học được rằng thời gian của những trò chơi trí tuệ hời hợt đã qua, rằng nỗi thống khổ đó quan trọng hơn nhiều so với tam đoạn luận, rằng một tiếng kêu tuyệt vọng còn bộc lộ rõ ràng hơn những suy nghĩ tế nhị nhất và rằng những giọt nước mắt luôn có nguồn gốc sâu xa hơn là những nụ cười. Kết thúc trích dẫn. Chúng ta có thể gọi Emil Cioran là một kẻ phản triết học, mặc dù ông ấy có lẽ sẽ không vui vẻ với cái mác đó. Đối với ông, sự tồn tại không nên được phân loại, nó phải được trải nghiệm một cách thuần túy, với tính thông khoản hoàn toàn, như ông gọi ở đầu cuốn sách. Emil Cioran vẫn còn ở độ tuổi đôi mươi khi viết Trên đỉnh cao của sự tuyệt vọng, cuốn sách đầu tiên của mình và sau đó thừa nhận rằng việc viết nó đã cứu sống ông ấy. Đối với ông, viết lách là cách tối ưu để đối mặt với những đau khổ trong cuộc sống. Khi đọc tác phẩm của ông, người ta sẽ tưởng tượng ra một nhân vật chán nản, buồn bã. Nhưng ở nơi công cộng, ông ấy đặc biệt vui vẻ, điều này khiến một số độc giả bối rối. Làm sao một người viết những lời đen tối, bi quan như vậy lại có thể hạnh phúc đến vậy? Chà, có lẽ việc ông ấy không né tránh những khía cạnh đen tối nhất của cuộc sống chính là lý do khiến ông ấy thể hiện sự trân trọng sâu sắc đối với cuộc sống. Các bài viết của ông ấy là một trải nghiệm thông lọc đối với ông, như thể ông đã xử lý nỗi tuyệt vọng sâu sắc của mình bằng cách làm như vậy. Trái ngược với việc chạy trốn khỏi nó hoặc hành động như thể nó không tồn tại, điều mà nhiều người khác vẫn làm. Ông nói, sáng tạo là sự cứu rỗi tạm thời khỏi móng vuốt của tử thần. Đối với Cioran, tuyệt vọng không phải là thứ chúng ta nên chạy trốn. Và việc trải qua đau khổ chắc chắn không có nghĩa là chúng ta đang sống sai lầm. Tuyệt vọng là một phần của cuộc sống, có lẽ thậm chí là bản chất của con người. Cioran đã quan sát thấy sự tuyệt vọng sâu sắc đến mức mọi hình thức hạnh phúc và niềm vui chỉ là những yếu tố hời hợt, phù du. Ông ấy giải quyết vấn đề sâu sắc này theo những cách kỳ quặc của riêng mình. Ông không quan tâm nhiều đến sự gắn kết trong các bài viết của mình hay việc tuân thủ một phong cách viết nhất định và mâu thuẫn với chính mình. Nó không quan trọng với ông. Điều quan trọng đối với ông là nguồn gốc các bài viết của ông, đỉnh cao của nỗi đau khổ, những khoảnh khắc thăng hoa trong ý thức đã khiến ông ấy trở nên trữ tình, như ông ấy gọi. Đối với ông, điều đó làm cho các bài viết của ông trở nên thuần khiết và sâu sắc, vì chúng phản ánh chiều sâu trải nghiệm của ông, trái ngược với những bài viết được sáng tác dựa trên chủ nghĩa trí tuệ và tính hợp lý. Cioran lập luận rằng chúng ta trở nên trữ tình khi không thể thể hiện thế giới nội tâm của mình bằng những cách thông thường. Chẳng hạn như khi chúng ta trở thành tù nhân của tình yêu. Tôi trích dẫn, việc hầu hết mọi người đều viết thơ khi yêu chứng tỏ rằng nguồn tư duy khái niệm quá nghèo nàn để thể hiện sự vô tận bên trong của họ, chất trữ tình bên trong chỉ tìm thấy sự khách quan đầy đủ thông qua chất liệu linh hoạt, phi lý. Có vẻ như hầu hết mọi người đều muốn được hạnh phúc.
Do đó, chúng ta cố gắng đạt được mọi thứ trong cuộc sống khi chúng ta tìm cách trải nghiệm cảm giác phấn khích từ thành tích hoặc đi xem phim, ghé thăm nhà hàng và quán cà phê, đi nghỉ mát hoặc đi mua sắm. Nhiều, nếu không phải tất cả, nỗ lực của chúng ta đều mang mục tiêu cơ bản là đạt được hạnh phúc, bất kể thực tế là niềm vui đó luôn thoáng qua, có nghĩa là ngay sau khi chúng ta khắc phục xong, chúng ta sẽ bắt đầu bước tiếp theo. Đối với Sioran, việc theo đuổi hạnh phúc này là vô nghĩa. Không chỉ vì bản chất hạnh phúc nhất thời mà còn vì chúng ta đang phủ nhận những khía cạnh đen tối không thể tránh khỏi của cuộc sống. Tuy nhiên, nhân loại đã xây dựng những công trình kiến trúc to lớn và phức tạp để tránh khỏi nỗi đau trong cuộc sống, đồng thời như một phương tiện để đối phó với vô số nỗi tuyệt vọng và bất hạnh mà chúng ta gặp phải từ khi còn trong bụng mẹ cho đến khi chết. Sioran giải thích rõ trong cuốn sách của mình rằng ông ấy không thích những cấu trúc này, chẳng hạn như tôn giáo, hệ thống đạo đức và luân lý. Và, thậm chí cả triết học. Tất cả những gì họ làm là tránh những phần phức tạp của cuộc sống hoặc, trong một số trường hợp, gán ý nghĩa cho sự đau khổ của chúng ta để khiến nó trở nên dễ chịu hơn, chẳng hạn như bằng cách nói rằng Chúa muốn mọi chuyện phải như vậy hoặc mọi việc xảy ra vì một lý do nào đó. Một phương pháp khác là sử dụng lý trí và đạo đức để giảm thiểu cảm xúc của chúng ta để chúng ta không trải qua những thái cực của cuộc sống hoặc sống ở nhịp độ bình thường của cuộc sống. Như ông ấy gọi, lấy chủ nghĩa khắc kỷ làm ví dụ. Mặc dù Sioran không viết trực tiếp về chủ nghĩa khắc kỷ trong cuốn sách của mình, nhưng ông thể hiện thái độ coi thường tính hợp lý và những hệ thống cố gắng kiềm chế những mặt đau đớn của cuộc sống. Những người theo chủ nghĩa khắc kỷ cố gắng giảm thiểu và loại bỏ những đam mê ngăn cản họ trải nghiệm trạng thái eudaimonia. Nhưng những đam mê này, chẳng hạn như sự tức giận, lo lắng và khoái cảm, là một phần của cuộc sống. Những trải nghiệm cảm xúc mãnh liệt này, những khoảnh khắc mà chúng ta trữ tình, khiến cuộc sống trở nên đáng sống. Và bằng cách cố gắng kiềm chế hoặc loại bỏ chúng ta chấp nhận một điều gì đó không giống với cuộc sống trọn vẹn. Theo Sioran, hạnh phúc chủ yếu là thoáng qua. So với sự tuyệt vọng sâu sắc của chúng ta khi chúng ta suy ngẫm về sự tồn tại vô nghĩa của mình và ý tưởng rằng cuộc sống của chúng ta chẳng có ý nghĩa gì. Hạnh phúc chỉ là hời hợt, nó gần giống như một tấm màn mà chúng ta dùng để che đậy những khía cạnh xấu xí của cuộc sống mà chúng ta từ chối nhìn vào. Nhưng vì những tấm màn này mỏng và chỉ che đi những phần xấu xí trong thời gian ngắn, chúng ta phải nhanh chóng tìm những cách khác để che đi nó. Và thế là chúng ta tự đẩy mình vào guồng quay của chuột lang, chạy trốn khỏi thực tế đau khổ không thể tránh khỏi. Do đó, hạnh phúc trở thành sự xao lãng, không phải là một mục tiêu thực tế. Và việc chúng ta theo đuổi nó cho thấy chúng ta không hài lòng với cuộc sống như hiện tại. Bây giờ, nỗi đau khổ này, sự tuyệt vọng này, những mặt tối của cuộc sống, hay bất cứ cái tên nào bạn muốn gọi, là điều mà Sioran mở rộng rất chi tiết trong cuốn sách của mình. Hãy cùng khám phá điều này một chút, bắt đầu từ một trong những nguồn gốc chính gây ra đau khổ cho con người, sự vô lý. Sioran tin rằng cuộc sống không có ý nghĩa. Nó không bao giờ có thể có, do đó, mọi nỗ lực tìm kiếm ý nghĩa đều vô ích. Ông viết, đối với động vật, sự sống là tất cả, đối với con người, cuộc sống là một dấu chấm hỏi. Một dấu hỏi không thể thay đổi được, vì con người chưa bao giờ tìm thấy và sẽ không bao giờ tìm thấy bất kỳ câu trả lời nào. Nhưng đối với Sioran, nhận thức rằng cuộc sống là vô nghĩa không phải là lý do để chết, đó là lý do để sống, hơn nữa, đó là lý do duy nhất. Niềm tin của Sioran rằng cuộc sống là vô nghĩa giống như chủ nghĩa phi lý của Albert Camus. Cả hai đều quan sát thấy rằng mặc dù cuộc sống vốn dĩ là vô dụng, con người có xu hướng dường như bẩm sinh là tìm kiếm ý nghĩa, một sự khác biệt được coi là vô lý. Sinh vật sống có nguồn gốc từ đó và nếu có cuộc sống sau khi chết, chúng ta sẽ hỏi tất cả những câu hỏi này. Các cấu trúc giảm đau mà chúng ta vừa thảo luận hầu hết đều liên quan đến ý nghĩa cuộc sống. Chúng cung cấp câu trả lời. Ví dụ, trong Cơ đốc giáo, ý nghĩa của cuộc sống là đi theo Chúa. Chủ nghĩa khắc kỷ đưa ra ý tưởng rằng cuộc sống là về đức hạnh. Trong Phật giáo, người ta hướng đến việc thoát khỏi vòng đau khổ bằng cách đi theo bát chánh đạo. Vì vậy, những cấu trúc này đóng vai trò như một giải pháp cho nỗi đau hiện sinh,
cung cấp cho những người đang tìm kiếm ý nghĩa câu trả lời. Tuy nhiên, có một vấn đề, theo cả Cioran và Camus, và cả Nies và Schopenhauer, những tuyên bố này về ý nghĩa nội tại của cuộc sống có thể bị nghi ngờ. Chúng có thể là sự bịa đặt của con người để trả lời những câu hỏi mà vũ trụ sẽ mãi mãi im lặng. Sự im lặng này Cioran coi là sự thật duy nhất. Thực tế là không có câu trả lời cho câu hỏi của chúng ta về ý nghĩa cuộc sống. Cuộc sống thật vô nghĩa. Chúng ta là một sự trùng hợp ngẫu nhiên của vũ trụ. Cuộc sống của chúng ta chẳng có ý nghĩa gì. Vì vậy, việc chúng ta làm gì không quan trọng và cố gắng trả lời tất cả những câu hỏi mang tính hiện sinh này về ý nghĩa cuộc sống là vô ích. Ông viết: dù chúng ta có đi con đường nào đi chăng nữa thì nó cũng không tốt hơn con đường nào khác. Dù bạn có đạt được điều gì đó hay không, có đức tin hay không, cũng như việc bạn khóc hay im lặng đều như nhau. Kết thúc trích dẫn. Thế giới quan này khiến cho Cioran chắc chắn là một người theo chủ nghĩa hư vô. Nhưng một người theo chủ nghĩa hư vô ủng hộ việc trải nghiệm cuộc sống nguyên sơ và không được chọn lọc. Thông thường, chủ nghĩa hư vô và tuyệt vọng luôn đi đôi với nhau. Ý nghĩ rằng chúng ta ở đây chẳng vì mục đích gì và cuộc sống của chúng ta thật vô nghĩa có thể khiến chúng ta chán nản. Chúng ta trải qua nỗi lo lắng hiện sinh, sự vô vọng, sự cô đơn và đôi khi thậm chí mong muốn kết thúc cuộc đời mình. Cioran liên tục đào sâu vào những cảm xúc này, bị gợi lên bởi sự vô nghĩa của tất cả. Khi đọc tác phẩm của mình, sự tập trung của ông ấy vào những mặt tối của cuộc sống trở nên rõ ràng, như thể ông ấy cố tình đắm mình trong đau khổ. Ông ấy không né tránh sự tuyệt vọng. Ông ấy không tuân theo những hệ thống cụ thể để thoát khỏi nỗi tuyệt vọng. Ông ấy ôm lấy nó. Ông ấy muốn trải nghiệm nỗi đau của sự tồn tại một cách trọn vẹn nhất. Không phải là ông ấy thích nỗi đau theo nghĩa khổ dâm, nhưng dường như ông ấy cho rằng việc trải qua nỗi thống khổ có giá trị rất lớn. Đau khổ thật sâu sắc. Nó nói lên rất nhiều điều về hoàn cảnh của con người và những điều chúng ta phải trải qua. Nếu chúng ta thực sự dám nhìn vào sự đau khổ, chúng ta có nhiều khả năng nhìn nhận bản chất thực sự của cuộc sống. Nếu chúng ta đối mặt với nỗi đau khổ của mình, chúng ta cũng học được nhiều điều về bản thân, từ đó dạy chúng ta về người khác, đặc biệt là điều mà nhiều người dành cả cuộc đời để che giấu, bởi vì chúng ta có thể phủ nhận sự đau khổ, nhưng điều đó không có nghĩa là nó không tồn tại, đúng vậy, và sâu thẳm bên trong, chúng ta biết điều đó. Tôi đặc biệt thích đoạn này của cuốn sách và xin trích dẫn. Điều gì sẽ xảy ra nếu khuôn mặt của một người đàn ông có thể thể hiện đầy đủ nỗi đau khổ của anh ta, nếu toàn bộ nỗi thống khổ bên trong của anh ta được thể hiện rõ ràng qua nét mặt? Chúng ta vẫn có thể liên lạc được chứ? Chẳng phải chúng ta sẽ dùng tay che mặt khi nói chuyện sao? Cuộc sống sẽ thực sự không thể thực hiện được nếu vô số cảm xúc mà chúng ta nuôi dưỡng bên trong mình được thể hiện trọn vẹn trên đường nét trên khuôn mặt chúng ta. Không ai dám nhìn mình trong gương, bởi vì một hình ảnh bi thảm, kỳ cục sẽ hòa lẫn trên các đường nét trên khuôn mặt anh ta những vết ố và vết máu. Những vết thương không thể chữa lành và những dòng nước mắt không thể ngăn được. Kết thúc trích dẫn. Khi đọc Cioran và niềm đam mê tuyệt vọng rõ ràng của ông ấy cũng như cách ông ấy mô tả sự sâu sắc của những khoảnh khắc đau đớn trong cuộc sống, và ít nhất là cố gắng hiểu được những câu cách ngôn được tạo ra một cách khéo léo của ông ấy, tôi không thể ngừng suy nghĩ về những giai đoạn cụ thể của nỗi đau khổ sâu sắc và sự cô đơn. Tôi có thể dễ dàng kể lại những ngày một mình trên ghế dài, thời gian trôi qua, đôi khi nhìn thế giới trôi qua từ cửa sổ và, trong những trường hợp khác, chỉ tưởng tượng mọi người sống cuộc sống của họ bên ngoài. Theo bất kỳ cách nào, trong khi tôi chỉ đang treo cổ trong sự tuyệt vọng thầm lặng, cảm thấy bị hiểu lầm và mất kết nối. Những khoảnh khắc như vậy, và tôi đã có một vài lần, thực sự cảm thấy như đang rơi vào thứ gì đó và cú ngã này tạo ra khoảng cách giữa bạn và phần còn lại của thế giới. Không phủ nhận nỗi đau tinh thần trong những khoảnh khắc này cũng có sự rõ ràng. Rời xa đám đông ồn ào, điều đó giúp tôi có thời gian để xem xét nội tâm và thấu hiểu. Những khoảnh khắc như thế này buộc tôi phải suy nghĩ và cảm nhận nỗi đau của mình. Nhìn lại những giai đoạn này,
tôi có thể thấy vẻ đẹp của chúng và thừa nhận vai trò của chúng trong việc hình thành con người tôi hiện tại. Trong một số trường hợp, việc rơi vào đỉnh cao của sự tuyệt vọng thật là mê hoặc. Có lẽ việc tôi không hiểu được nhiều từ của ông ấy không phải là vấn đề lớn, vì trong nhiều trường hợp, tôi dường như cảm nhận được nỗi đau mà ông ấy muốn cảm nhận. Đối với nhiều điều ông ấy đã viết trong cuốn sách của mình, tôi nghĩ tôi đã trải qua những điều đó. Có thể không chính xác như những gì ông ấy mô tả. Nhưng cái nôi đã sinh ra nó quả thực là một nơi mà tôi quen thuộc và tôi đoán rằng tôi không phải là người duy nhất. Tôi cũng đã rơi vào đỉnh cao của sự tuyệt vọng và thường tự hỏi liệu mình có phải là một kẻ khổ dâm vì khao khát quay lại những khoảnh khắc mà tôi muốn chấm dứt hoàn toàn khả năng khao khát của mình một cách kỳ lạ hay không. Nhưng hóa ra, không phải niềm vui của những khoảnh khắc này mà là chiều sâu sâu sắc, cường độ của trải nghiệm tuyệt vọng sâu sắc dâng cao, đã để lại dấu ấn như vậy trong ký ức của tôi. Nếu không có những khoảnh khắc này, liệu cuộc sống của tôi có hạnh phúc hơn không? Có lẽ tôi sẽ không biết. Tôi nghĩ điều đó phụ thuộc vào mối quan hệ của một người với đau khổ và hạnh phúc, mà tôi nghi ngờ là điều này vẫn khác nhau đối với mỗi người. Cảm ơn các bạn vì đã xem.